Chào cô chú, anh chị và các bạn thân mến. Hủ tiếu là một món ăn gần gũi, đặc biệt là hủ tiếu Nam Vang, món ăn nổi tiếng của người Khmer. Đó, cái sợi hủ tiếu á, nó dai mà nó trong nhưng mà nó không có nở ha. Ăn nó ngon lắm, kết hợp với lại tim nè, gan, rưỡi tôm, trứng cút. Hủ tiếu Nam Vang mình ăn tỏi phi nhé, không dùng hành phi. Ăn kèm với rau sống như là xà lách nè, thêm cái cần tàu này nữa nè. Cái này vô nó mới thơm, em thích cái này lắm. Đặc biệt của cái hủ tiếu này là cái nước dùng nó phải trong và nó ngọt. Ngọt của xương của thịt chứ không phải ngọt của đường ạ. Và để nấu cho được cái nồi nước dùng trong mà ngọt như vậy á, thì xin mời cô chú anh chị cùng em đi vào bếp mình thực hiện luôn nha. Em nấu cái nồi nước sôi để mình trần cái xương ống 1 kg. Nước sôi mạnh rồi thì mình cho vào. Nấu hủ tiếu Nam Vang á, anh chị dùng xương ống nấu nước ngọt thì nước nó sẽ trong. Không dùng xương sườn hay là xương vá ha, nước đục lắm. Và bây giờ mình để lớn lửa nấu cho nó sôi bùng trở lại. Nước trần xương đã sôi trở lại rồi nè. Và bây giờ em tiếp tục nấu ở đây 3 phút nữa rồi mình lấy ra mình rửa lại. Củ hành này em lột vỏ và rửa sạch rồi. Mình nướng lên cho nó thơm một lát nữa cho vào nồi nước dùng. Nướng lên rồi thì không rửa lại nữa. Nếu mà có bị xả mấy cái vết đen đen này thì mình cạo sạch đi là được. 2 con khô mực này 20g ha. Rửa sạch rồi thì em nướng cho nó kỹ tí xíu cho nó xém xém như này nè thì mình nấu nó mới thơm mà nó không bị tanh ha. Cái xương ống á, em trần nãy giờ được 3 phút rồi ha. Tính từ khi mà sôi trở lại, bây giờ em đem ra ngoài và mình rửa sạch lại. Bốn lít nước để nấu nước dùng nó đã sôi rồi á, thì bây giờ em cho củ cải muối vô 150g. Củ to quá cho nên em cắt nửa củ thôi. Mua về thì mình cũng rửa sạch dưới vòi nước cho nó trôi bụi bặm với lại muối đi, không có ngâm ha. Và một củ hành tây 150g em cũng rửa sạch rồi và nướng cho nó thơm lên nè. Thêm một nắm gốc ngò nữa cho nó thơm ha. 2 con khô này em đã nướng thơm rồi nè, 20g. Và bây giờ thì em sẽ cho cái xương hồi nãy vô nè, xương trần và rửa sạch rồi cho vào luôn. Đó, cái nồi nước dùng nó sôi trở lại rồi, em giảm lửa luôn. Mình giảm lửa nhỏ thôi và để cho nó sôi liu riu thật là nhẹ như này á thì nước nó mới trong. Bây giờ em đậy nắp lại mà em chỉ để hé hé thôi ha, không có đậy kín. Làm cho nó giảm đi cái độ bốc hơi của nước á thì cái nước ở bên trong nồi nó sẽ giữ nguyên, nó không có bị hao đi ha. Và cái nồi nước dùng này á em hầm 2 tiếng. Hầm như vậy á và mình hầm nhỏ lửa thôi thì cái nước nó mới trong, nó mới ngọt ra, cái nước dùng nó thơm mà nó béo. Hai 200g thịt thăn em cũng trụng qua nước sôi để cho cái miếng thịt nó xe lại đó, mình sắc cho nó dễ, sắc mỏng thôi nha. Đó, cứ mỗi một lần trụng thì cứ để cho nước nó sôi bùng trở lại rồi hẳn trụng ha. Thịt mình sắc cho nó mỏng ra như này nè, mình trụng. Chín nhanh thì thịt nó mới mềm mà nó không bị mất chất ngọt. Và để chờ cho nó sôi trở lại, nước sôi trở lại thì mình lấy ra. Tôm em rửa sạch rồi cắt bỏ chân, bỏ cái râu đi, rồi rút cái chỉ ra, mình đem mình trụng cho nó vừa chín đến. Đó, con tôm nó co lại chín đỏ như thế này là vừa chín đến rồi nè. Em sẽ đưa ra cái thau nước lạnh liền luôn. Như này là tôm nó ngọt lắm luôn á. Chờ cho con tôm nguội hẳn rồi thì vớt ra. Ôi, loay quay vậy mà cái nồi nước dùng em hầm được hơn 2 tiếng rồi đó. Chặt cái nước nó trong veo luôn à. Nấu hơn 2 tiếng không hề hết bọt mà đâu có bọt đâu anh chị nè. Bây giờ em sẽ đưa ra lượt mình nấu nước dùng luôn anh chị ơi.
1 kg xương á, thì em lấy ra đây 3 lít nước dùng. Anh chị có thể lấy nhiều hơn, 5 hoặc 6 lít nha. Lấy ít thì nó sẽ ngon, nó đậm đà hơn. Trước khi mà nêm gia vị á, em sẽ nếm lại cái nước này, bởi vì ở trong đây nó có củ cải muối á. Nếu mà anh chị thấy nó vừa với mình rồi thì lúc đó nêm thêm đường với lại bột ngọt thôi. Nó có cái độ mặn mặn rồi nha, mặn nhẹ. Thì với cái lượng mặn mà em vừa mới nêm đây á, em sẽ cho vào đây 10 gram muối 2 muỗng cà phê, 10 gram hạt nêm, 15 gram đường phèn và 15 gram đường cát trắng. Anh chị có thể dùng một trong hai loại nha. Mình kết hợp hai cái thì nó dung hòa, nó sẽ ngọt, dịu dàng và nó đậm đà. Em dùng 5 gram bột ngọt, 1 muỗng cà phê. Anh chị có thể cho từ 5 đến 10 gram tùy khẩu vị của gia đình. Bây giờ thì nó sôi trở lại được 5 phút rồi nè, gia vị nó cũng tan hết rồi đó. Em sẽ kiểm tra lại nha. Ngọt, nó ngọt vừa đậm đà, thơm mùi nước dùng của hủ tiếu Nam Vang. Có khô mực củ cải muối nè, vô cái nước dùng rất là đậm đà luôn á. Đó, cái hủ tiếu Nam Vang này nè, chuẩn bị khá là nhiều thứ lắt nhắt như là tim, gan, tôm, thịt, tỏi phi nè, hành và vài cái gốc hành, chanh, ớt, một chút nước tương, thêm những cái rau ăn kèm như là cần ô nè, xà lách, thêm cái cần tàu này nữa nè. Cái này vô nó mới thơm, em thích cái này lắm. Vài cọng hành, một ít giá và hẹ nữa. Nhưng mà phải như vậy ăn nó mới ngon nha. Sau khi đã chuẩn bị đầy đủ các nguyên liệu rồi á, thì mình sẽ đi trụng hủ tiếu anh chị nha. Trụng cuối cùng á, để khi mà mình trụng ra rồi chan nước dùng vô là ăn liền luôn. Cho hủ tiếu lên đây, rồi thì cho lên một ít giá nè, vài cọng hẹ nữa. Gan, tim, thịt, tôm, hành và vài cái gốc hành. Hủ tiếu Nam Vang mình ăn tỏi phi nhé, không dùng hành phi. Công nhận cái nước của nó trong veo luôn mà nó thơm. Cái ngọt của nó đậm đà, không phải ngọt của đường mà ngọt của thịt, của xương. Lưu ý các anh chị là mực á, khi mà nướng là mình phải nướng cho nó cháy xém luôn nha. Rồi mình cạo bỏ cái phần xém đó đi. Không có dùng tôm khô ở trong món này. Và khi dùng mực á, thì anh chị cũng dùng ít thôi, mình không nên cho nhiều quá, nó sẽ nặng mùi.